Xin kính chào quý vị và các bạn. Chào mừng quý vị và các bạn đã đến với Tài chính quốc tế cuối tuần số 54, số khép lại cho tuần từ 14 cho đến 20 tháng 2 và mở ra những lưu ý cho tuần mới từ 21 cho đến 27 tháng 2. Thưa ông Trần Khang Minh, trong tuần vừa qua chúng ta có thể thấy là thị trường tài chính toàn cầu đã bị ảnh hưởng mạnh bởi những căng thẳng địa chính trị giữa Nga và Ukraine. Thậm chí thị trường chứng khoán Mỹ đã có những lúc bán tháo khá mạnh. Vậy thì thưa ông có chia sẻ cá nhân như thế nào về giả thiết rằng là thị trường chứng khoán Mỹ nếu đi vào bearish market thì sẽ như thế nào ạ? Vâng, xin chào các bạn. Chúng ta bắt đầu số 54. Như các bạn đã biết là trong tuần vừa qua, thị trường biến động khá mạnh và hầu hết do ảnh hưởng bởi căng thẳng địa chính trị giữa Nga, Ukraine và kéo theo rất nhiều khu vực và cường quốc liên quan, ví dụ như là Liên minh châu Âu, Mỹ, rồi một số quốc gia khác kể cả Trung Quốc. Như vậy, chúng ta đã thấy rằng là tác động của xung đột địa chính trị khá là nhạy cảm đến thị trường tài chính, đặc biệt là thị trường chứng khoán và một số hàng hóa phòng hộ, ví dụ như vàng. Vậy thì khác với lệ thường thì số này tôi muốn trao đổi đôi chút về giả thiết thị trường chứng khoán Mỹ, đại diện là chỉ số S&P 500. Nếu đã đi vào bear market, tức là thị trường đi xuống, thị trường suy giảm, thì các mức kỹ thuật như thế nào nên lưu ý, và đặc biệt là cùng với hành động của Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed thì rất có thể nó sẽ làm cho thị trường dao động ở những mức ước tính. Trước tiên chúng ta nhìn vào thị trường chứng khoán Mỹ thông qua chỉ số đại diện S&P 500 daily, thì chúng ta thấy là biểu đồ kỹ thuật cho thấy rằng có hai khu vực đã mở gap khi tăng trưởng, và theo lý thuyết thì hầu hết các gap mở ra đều sẽ được bù, và tôi hy vọng rằng hai khu vực mở gap này cũng sẽ được bù. Và nếu như vậy thì trong một thị trường đi xuống, giả định là thị trường chứng khoán Mỹ thông qua chỉ số đại diện là S&P 500 đã đạt đỉnh tại 4.820 điểm vào ngày 4 tháng 1 năm 2022, và hiện tại thì đã điều chỉnh được xấp xỉ 20%. Thì chúng ta cần lưu ý những khu vực nào? Khu vực cần lưu ý đầu tiên đó là khu vực xấp xỉ 4.200 điểm cho đến chính xác thì là 4.197 điểm. Ở khu vực này, nếu như chỉ số S&P 500 không giữ vững được thì nó sẽ hướng về khu vực thấp hơn là ở 3.812 điểm. Giữa khu vực 4.197 điểm cho đến 3.812 điểm hoặc 3.700 điểm, vùng 3.800, 3.700, thì chúng ta thấy rằng trên biểu đồ kỹ thuật sẽ diễn ra bù ghép ở khu vực mà đánh dấu màu xanh đậm. Thì cái này nó có thể là liên quan đến chương trình tăng lãi suất liên tục của Cục Dự trữ Liên bang Mỹ, và tôi hy vọng rằng là ở những khu vực này thì các nhà đầu tư hết sức thận trọng, tránh hành động vội vã có thể thiệt hại lớn. Khu vực tiếp theo chúng ta quan tâm đó là
nếu như mức 3.812 điểm không giữ vững và cũng bị xuyên thủng nốt, đồng thời mọi điều chỉnh đều ở phía dưới mức này, thì S&P 500 sẽ hướng về khu vực 3.500 điểm. Dưới khu vực 3.500 điểm, chúng ta thấy có một khu vực được đánh dấu, đó là cũng là khu vực xảy ra ghép. Và nếu dưới khu vực này thì rất có thể là S&P 500 sẽ không giữ vững được ở mức 3.500 điểm và sẽ hướng tiếp về khu vực 3.200 đến 3.189 điểm. Đồng thời sẽ bù nốt ghép, tức là khoảng trống giá. Mức 3.189 điểm nó là mức điều chỉnh 61,8%, tính từ mức 2.181 điểm ngày 23 tháng 3 năm 2020 lên đến mức 4.820 điểm ngày 4 tháng 1 năm 2022, tức là trong vòng khoảng gần 2 năm. Và đây là mức khá quan trọng. Tuy nhiên vẫn có thể, nếu chúng ta nhìn xa hơn nữa thì sang đồ thị dài hạn hơn, đó là đồ thị monthly của S&P 500, thì chúng ta thấy rằng rất có thể S&P 500 sẽ đi qua khu vực 61,8%. 61,8% của giai đoạn đi lên từ đầu năm 2020. Và nếu vậy thì có thể đánh giá rằng S&P 500 về khu vực thấp hơn, đó là 2.954 cho đến 2.746 điểm. Có lẽ khu vực này là khu vực sẽ tạo cân bằng, cũng như là mức giá của các cổ phiếu đã đủ hấp dẫn để tất cả các nhà đầu tư lớn cũng như nhỏ lại vững tâm mà mua vào. Và đó là tính toán về thị trường đi xuống nếu có thể xảy ra. Tất nhiên là đó chỉ là tính toán cá nhân thôi, cho nên là hy vọng các bạn chỉ nên lấy đây là tham khảo và suy nghĩ trong thời gian sắp tới. Có vẻ như trong tuần vừa qua, vàng thì tăng nhưng mà crypto thì lại tiếp tục giảm. Vậy thì thưa ông, đối với những thị trường mà chúng ta thường hay theo dõi như là cryptocurrency, thị trường hàng hóa, vàng, dầu thô, thị trường tiền tệ, ông có những nhận xét như thế nào về những diễn biến ngắn hạn sắp tới hay không thưa ông? Vâng, chúng ta đi vào phần 2 khá quen thuộc là phân tích tiền tệ, hàng hóa và chỉ số đại diện cho thị trường tiền mã hóa. Đầu tiên, chỉ số DXY ngắn hạn. Chúng ta thấy trong ngắn hạn thì DXY vẫn chưa có dấu hiệu gì là sẽ điều chỉnh mạnh xuống, mà mọi tích lũy, mọi củng cố của chỉ số này ở trên mức 95.11 thì vẫn cho thấy hướng rằng là chỉ số này vẫn đang hướng về khu vực 96.53 cho đến 97.35, mà thậm chí là cao hơn, là trên cả 97.35, đó là 98. Vì sao thế? Vì chúng ta đang đến rất gần với chu kỳ tăng lãi suất liên tục của Fed. Có những ngân hàng thì đưa ra dự đoán là trong năm nay thì Fed thậm chí có thể tăng 9 lần lãi suất cơ bản, trên mỗi một lần tăng lãi suất là 0,25%. Tuy nhiên phần đông thì dự báo rằng sẽ tăng 5 hoặc 6 lần.
Đó là dự báo của rất nhiều ngân hàng lớn trên thế giới. Do đó, tâm lý chung thì chỉ số này vẫn sẽ vững lên. Cặp tiền euro đô la Mỹ. Đây là cặp tiền mà như số trước tôi đã đánh giá, đó là nếu không thể break out và củng cố ở trên mức 1.1483 thì cặp tiền này sẽ điều chỉnh đi xuống. Và hiện tại thì vẫn mức đánh giá như tuần trước, đó là tất cả mọi điều chỉnh của cặp tiền này ở dưới mức 1.1483 đều có thể làm cặp tiền này suy giảm về khu vực 1.1188 cho đến 1.1120 hoặc thậm chí là thấp hơn. Cặp tiền thứ hai đó là đô la Mỹ Yên Nhật. Thì tôi vẫn giữ nguyên đánh giá ngắn hạn, đó là nếu cặp tiền này vẫn điều chỉnh và tích lũy trên mức 112.52 thì cặp tiền này vẫn có thể hướng lên vùng 116.5 cho đến 118, thậm chí có thể là cao hơn. XAU, vàng chỉ số. Chúng ta thấy trong tuần vừa rồi, vàng tăng tốc khá nhanh và khá mạnh do những tin tức rất nóng bỏng về xung đột có thể xảy ra giữa Nga và Ukraine và có thể cuốn theo Liên minh châu Âu cũng như là một số cường quốc khác, ví dụ như Mỹ, thậm chí là cả Trung Quốc gián tiếp. Và đánh giá theo kỹ thuật trong ngắn hạn, nếu vàng vượt qua được mức 1.916 đô la Mỹ một ounce và củng cố ở trên mức này thì nó có thể tăng trưởng tiếp lên khu vực 1.958 đô la Mỹ một ounce hoặc cao hơn. Ngược lại, nếu như tình hình căng thẳng địa chính trị có thể hòa hoãn hơn thì ngay lập tức chúng ta thấy rằng là nếu vàng không thể break out hoàn toàn lên khỏi mức 1.916 đô la Mỹ một ounce, vàng sẽ điều chỉnh đi xuống. Trước mắt trong ngắn hạn có thể kiểm lại mức 1.877 cho đến 1.850, thậm chí là có thể là thấp hơn. Dầu thô, chuẩn WTI, đánh giá ngắn hạn, nếu mọi củng cố của giá dầu đều ở trên mức 89 đô la Mỹ một thùng thì giá dầu có thể quay lên retest lại khu vực 94.6 cho đến 95.78 đô la Mỹ một thùng, thậm chí là cao hơn, rất có thể là chạm khu vực 100 hoặc hơn 100 đô la Mỹ một thùng trong ngắn hạn. Và nếu breakout xuống dưới mức 89 đô la Mỹ một thùng thì dầu thô có thể tiếp tục điều chỉnh về khu vực 86.7 cho đến 83.7 đô la Mỹ một thùng. Cuối cùng, thị trường tiền mã hóa thông qua chỉ số Crypto Major Index thì chúng ta thấy rằng là chỉ số này đã không thể vượt qua được mức 201 và điều chỉnh đi xuống. Tương ứng với đó thì chúng ta thấy rằng là Bitcoin sau khi hồi phục lên trên 44.000 đô la Mỹ một bit thì đã quay đầu đi xuống trong trước mắt, thậm chí có thể là xuống dưới 38.000 đô la Mỹ một bit. Và như vậy toàn bộ thị trường tiền mã hóa lại bước vào một nhịp điều chỉnh xuống khá sâu. Thông qua chỉ số này thì dự báo rất có thể chỉ số này sẽ lại quay trở lại khu vực 146 cho đến 137, thậm chí là thấp hơn. Đó là những gì tôi lưu ý với các bạn trong tuần này. Hẹn các bạn vào tuần sau. Và ngày mai sẽ là một ngày khác. Vâng, xin cảm ơn ông Trần Khang Minh đã chia sẻ những đánh giá cũng như những phân tích cùng các quý vị khán giả. Thưa quý vị và các bạn, ở phần cuối bản tin, ekip chương trình Tài chính quốc tế cuối tuần xin gửi lời cảm ơn chân thành và sâu sắc đến những
comment, những đóng góp rất nhiệt tình của các quý vị khán giả liên quan đến phần kiến thức cơ bản mà chúng tôi đang trong quá trình nghiên cứu, xây dựng và sẽ thêm vào bản tin trong quá trình sắp tới. Thưa quý vị và các bạn, ekip chương trình luôn luôn cầu thị và muốn có thể đưa đến cho quý vị khán giả một chương trình chất lượng và thu hút nhất. Vậy nên nếu như quý vị và các bạn có muốn đóng góp thêm cho chương trình hay có những ý tưởng về những chủ đề mà quý vị khán giả quan tâm và muốn chương trình đề cập tới, xin đừng ngần ngại để lại comment của các bạn ở phần comment bên dưới những video bản tin để chúng tôi có thể thu thập cũng như là xem xét và đưa vào những nội dung chương trình tiếp theo. Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã luôn dành thời gian theo dõi và ủng hộ bản tin, ủng hộ ekip chương trình. Và chúng tôi xin hẹn gặp lại các bạn vào thứ Hai tuần sau để chúng ta cùng tiếp tục theo dõi cũng như là đưa ra những lưu ý tiếp theo cho thị trường tài chính thế giới nhé. Xin cảm ơn các bạn. Các bạn có thể đưa ra những câu hỏi, chủ đề mà các bạn quan tâm ngay dưới phần comment video hoặc trên trang Facebook của ông Trần Khắc Minh. Ngoài ra, hòm thư trần-khắc-minh.tcqt@gmail.com cũng luôn hoạt động để nhận những thắc mắc đến từ các bạn. Những câu hỏi, chủ đề được đề xuất bởi các bạn sẽ được ông Trần Khắc Minh giải đáp trong các số tài chính quốc tế tiếp theo. Nếu quý vị quan tâm và muốn được cập nhật, theo dõi những tin tức mới nhất từ chúng tôi, xin mời quý vị hãy bấm vào đăng ký theo dõi kênh YouTube Trần Khắc Minh, bấm subscribe và chọn. Sau khi đăng ký theo dõi kênh, các bạn hãy nhớ bấm vào biểu tượng hình chuông ngay cạnh nút đăng ký theo dõi, chọn thông báo cho tất cả để sau đó YouTube sẽ gửi cho các bạn những tin nhắn cập nhật ngay khi mà chúng tôi đăng những video cũng như là tin tức mới.